Câu chuyện bắt đầu tại một phòng bệnh viện tối tăm bị bỏ hoang. Công nhân thi công đang phá rỡ tòa nhà cũ thì bất ngờ phát hiện một bức tường hoàn toàn không có trên bản vẽ. Phía sau tường như bị ai đó cố ý bịt kín, bên trong còn thấp thoáng vọng ra tiếng gõ kỳ lạ. Người công nhân cảm thấy có gì không đúng nên gọi đồng nghiệp đến chuẩn bị phá tường, nhưng chưa đập được mấy nhát, một cô y tá bất ngờ chạy tới, nhất quyết không cho họ tiếp tục. Phản ứng của cô không giống như đang bảo vệ tài sản bệnh viện, mà giống như đang sợ thứ gì đó phía sau tường sẽ bị thả ra, nhưng ngăn cản cuối cùng cũng vô ích. Căn phòng bị bỏ mặc nhiều năm vẫn bị mở ra. Sau khi mọi người bước vào, họ phát hiện bên trong không có xác chết hay quái vật như tưởng tượng, chỉ có một chiếc ghế phẫu thuật, trên ghế dán một lá bùa. Vài người cảm thấy chán, liền quay người muốn rời đi, nhưng ngay lúc đó, một nhân viên hành chính vội vã chạy đến, xông vào phòng nhặt lá bùa vừa rơi, dán lại lên ghế. Nhưng tiếc là đã quá muộn. Ngay khoảnh khắc cánh cửa này mở ra, một thứ gì đó bị trấn giữ nhiều năm trong bệnh viện dường như cũng đã cựa mình thức tỉnh. Rất nhanh, một nhân viên công ty bảo hiểm lái xe đến trước cổng bệnh viện. Cô còn chưa kịp đỗ xe, nhân viên hành chính vừa nãy bất ngờ xuất hiện trước kính chắn gió, miệng không ngừng lẩm bẩm điều gì đó. Hữu Dung giật mình sợ hãi, nhưng nhìn bóng người đàn ông rời đi, cô chỉ nhíu mày, rồi vẫn bước vào bệnh viện. Bệnh viện này sắp đóng cửa, khắp nơi đều là công nhân đang di chuyển thiết bị, thái độ ai cũng lạnh nhạt, trong không khí còn lan tỏa một cảm giác ngột ngạt như sắp mục sữa. Mục đích lần này Hữu Dung đến đây là để đánh giá một bệnh nhân sống thực vật tên Tiểu Hỷ. Viện trưởng nói với cô, tình trạng của Tiểu Hỷ liên quan đến tranh chấp y tế và giữa bệnh viện với công ty bảo hiểm đã từng ký thỏa thuận bồi thường. Bây giờ bệnh viện sắp đóng cửa, ông hy vọng công ty bảo hiểm luôn cả chi phí điều trị sau khi chuyển viện cũng sẽ gánh chịu. Hữu Dung tất nhiên không đồng ý, bệnh viện đã không còn tồn tại, chủ thể hợp tác ban đầu cũng biến mất, hợp đồng bảo hiểm tự nhiên không thể tiếp tục thực hiện như cũ. Nhưng viện trưởng vẫn bám giết không buông, vừa đưa phong bao đỏ vừa tỏ ra đáng thương, nói như thể họ bất ngờ biến thành người tốt cứu khổ cứu nạn. Hữu Dung cảm thấy lạ, bệnh viện từng chỉ chạy theo lợi ích này, từ khi nào lại quan tâm đến sinh tử của một bệnh nhân như vậy? Trước sự nài nỉ dai dẳng của viện trưởng, cô chỉ còn cách đồng ý đi xem tình trạng của Tiểu Hỷ trước. Trên đường đến phòng bệnh, Hữu Dung bước vào thang máy. Ngay khi cửa thang máy đóng lại, cô mơ hồ cảm thấy có một đứa trẻ cũng bước vào theo, nhưng khi quay đầu nhìn lại, xung quanh trống trơn, chỉ có ánh đèn chói mắt và mặt gương lạnh lẽo. Y tá dẫn cô đi qua hành lang tối tăm đến phòng bệnh của Tiểu Hỷ. Trên giường bệnh, Tiểu Hỷ vẫn hôn mê bất tỉnh, nhưng Hữu Dung vừa lại gần, cơ thể Tiểu Hỷ dường như đã có phản ứng gì đó. Sau khi kiểm tra, Hữu Dung phát hiện trên người Tiểu Hỷ có rất nhiều vết thương và lỗ kim, hoàn toàn không giống trạng thái mà một người sống thực vật bình thường nên có. Cô lập tức nhận ra việc này phức tạp hơn nhiều so với chuyện chuyển viện bồi thường. Cô chuẩn bị rời đi để điều tra thêm. Khi bước ra hành lang, phía sau bất ngờ vang lên tiếng cười kỳ dị. Hữu Dung giật mình quay đầu lại, nhưng cửa thang máy lại tự động mở ra một cách kỳ lạ, như thể vừa có ai đó vô hình bước ra từ trong đó. Sau đó Hữu Dung đến phòng lưu trữ hồ sơ bệnh viện, bắt đầu tra hồ sơ y tế của Tiểu Hỷ, nhưng tài liệu ít đến mức phi lý, những nội dung quan trọng thì thiếu hoặc mơ hồ không rõ. Trước những câu hỏi truy vấn của cô, y tá ấp úng, rõ ràng không muốn nói nhiều. Hữu Dung chú ý thấy bên cạnh còn có một chiếc tủ bị khóa, liền hỏi bên trong đựng gì. Y tá ban đầu không chịu trả lời, nhưng nghĩ đến việc bệnh viện sắp phá sản, cuối cùng vẫn nói cho cô biết bên trong lưu trữ là hồ sơ y tế của tất cả bệnh nhân đã qua đời. Sau khi y tá rời đi, Hữu Dung lập tức lật xem tài liệu, những lỗ hổng trong hồ sơ càng nhiều, nhưng manh mối vẫn không thể liên kết lại. Khi cô vừa chuẩn bị rời đi để lấy áo khoác, trên hình ảnh bất ngờ xuất hiện bóng dáng một bé gái. Ngay khoảnh khắc đó, Hữu Dung vẫn chưa biết mình không còn đang điều tra Tiểu Hỷ nữa, mà đang bị quá khứ từng bước ép về điểm khởi đầu. Hữu Dung tìm đến bác sĩ điều trị chính của Tiểu Hỷ, bác sĩ Giang. Cô đi thẳng vào vấn đề, nghi ngờ nguyên nhân hôn mê của Tiểu Hỷ không rõ ràng, những vết thương trên người cô ấy cũng rõ ràng có vấn đề, nhưng phản ứng của bác sĩ Giang cực kỳ lạnh nhạt, lúc thì không có gì để nói, lúc thì dùng một câu cũng có lý do để lấp liếm qua. Kỳ lạ là khi bác sĩ Giang nghe nói Tiểu Hỷ sẽ được chuyển viện, thái độ của ông lập tức thay đổi, rõ ràng ông không muốn ai đưa bệnh nhân này đi. Chuyện đó thì mấy ngày này em nên pha chút xương bò hầm chống lạnh cũng được đấy. Điều này khiến Hữu Dung càng thêm bất an, vì trong ký ức của cô, bác sĩ Giang chưa bao giờ là người quan tâm đến sinh tử của bệnh nhân, người bác sĩ lạnh lùng thô bạo khi xưa, sao có thể bỗng nhiên căng thẳng như vậy. Không lâu sau, Hữu Dung lại bắt gặp bác sĩ Giang và viện trưởng cãi nhau. Nguyên nhân cãi nhau chính là việc chuyển viện. Trước khi rời đi, bác sĩ Giang để lại cho Hữu Dung một lời ám chỉ, nói rằng viện trưởng thực ra biết hết mọi chuyện. Hữu Dung lập tức đi tìm viện trưởng để đối chất, nhưng trước những câu hỏi truy vấn của cô, viện trưởng vẫn chọn cách im lặng. Kỳ lạ hơn nữa, ông không trả lời trực tiếp câu hỏi nào, mà ngược lại nhìn chằm chằm hỏi Hữu Dung, chúng ta đã từng gặp nhau chưa? Cuộc điều tra bị cản trở. Hữu Dung bực bội gọi điện cho cấp trên. Cô nói hồ sơ y tế của Tiểu Hỷ có vấn đề, bác sĩ điều trị có vấn đề, phía bệnh viện cũng không hợp tác chút nào. Bây giờ cô chỉ muốn nhanh chóng xong việc rồi rời đi. Cấp trên nghe xong không kìm được mà than, nói cô hễ nhắc đến bệnh viện này là dễ mất kiểm soát. Đúng lúc hôm nay lại là sinh nhật của Hữu Dung, cấp trên liền hứa chỉ cần cô thu thập đủ tài liệu là có thể về sớm. Sau khi cắt máy, Hữu Dung đứng bên cửa sổ, nhìn thấy phía dưới một ông lao công gương mặt hiền từ, ánh nhìn đó kéo cô trở về tuổi thơ. Khi đó em gái cô, Tiểu Hải, thường xuyên nằm viện. Hữu Dung và bạn học từng bịa ra một câu chuyện đáng sợ, kể rằng ông lao công trong bệnh viện sẽ ăn thịt người và uống máu người, nhưng có lần Tiểu Hải thật sự bị lạc đường và gặp ông lão này. Ông chẳng đáng sợ chút nào, ông không chỉ đem phần đồ ăn vặt mình không nỡ ăn cho Tiểu Hải, mà còn tặng cho cô một con búp bê biết phát ra tiếng cười với Tiểu Hải cô đơn. Đó là sự dịu dàng hiếm hoi mà cô nhận được trong bệnh viện. Nhưng Hữu Dung không thích con búp bê đó. Cô ghét em gái và ghét cả mọi thứ em gái coi trọng, đừng lục ở đó. Vì trong lòng cô,
Tiểu Hải đã cướp đi tình yêu của mẹ, cũng cướp đi tuổi thơ mà cô đáng lẽ được có. Hữu Dung khi nhỏ luôn khao khát có được một buổi tiệc sinh nhật thuộc về riêng mình. Gia đình vốn đã không giàu có, lại càng thêm khó khăn vì bệnh của em gái. 철없는 것을 어쩌면 좋아. 집도 엉망이고 초대하려면 음식도 장만해야 하는데 엄마가 그럴 시간이 어딨어. Nhưng nhìn ánh mắt mong chờ của con, mẹ vẫn đồng ý với cô, chỉ cần hôm đó tình trạng em gái ổn định sẽ tổ chức sinh nhật cho cô. Lời hứa này đáng lẽ phải khiến Hữu Dung vui mừng, nhưng nó lại như một cái gai đâm vào lòng cô, vì cô biết mọi nguyện vọng của mình đều phải xếp sau bệnh tình của em gái. Trở lại thời điểm hiện tại, đêm đó Hữu Dung lại đi qua hành lang bệnh viện, luôn cảm thấy có gì đó đang theo sau mình, nhưng mỗi lần quay đầu lại chẳng thấy gì, vì bệnh viện không có ảnh lưu trữ của Tiểu Hỷ. Hữu Dung quyết định tự mình chụp ảnh làm chứng cứ. Lúc này cô lại nhớ đến một buổi tối khi còn nhỏ, em gái Tiểu Hải vì đau đớn mà rơi vào hôn mê, gọi một tiếng chỉ được tiêm một mũi giảm đau thô bạc, rồi lạnh lùng bỏ đi. Hữu Dung đứng bên cạnh vừa lo cho em gái, vừa không kìm được nghĩ đến sinh nhật của mình. Nếu em gái vẫn còn sống thì có lẽ cũng bằng tuổi Tiểu Hỷ trên giường bệnh bây giờ. Rất nhanh, Hữu Dung liên hệ cấp trên để đổi quyết định, yêu cầu lập tức sắp xếp chuyển viện cho Tiểu Hỷ. Nhưng điều cô không biết là, ngay sau khi cô rời khỏi phòng bệnh, Tiểu Hỷ vốn đang hôn mê bất ngờ mở mắt, nhìn thẳng về hướng cô vừa rời đi. Sau khi sắp xếp xong việc chuyển viện, Hữu Dung chuẩn bị rời khỏi bệnh viện, nhưng lúc này một cảnh sát có vẻ lười biếng bước vào. Y tá nói với cô phải chờ xe cứu thương đến thì mới được đi. Hữu Dung chỉ có thể quay lại một cách bất mãn. Trùng hợp là cô cùng vị cảnh sát đó đi chung một thang máy. Khi thang máy đi lên, Hữu Dung chú ý thấy cảnh sát cứ liên tục xoay một chiếc dây chuyền trong tay. Đó là một trong hai chiếc dây chuyền hình con bướm, món quà cô từng tặng em gái Tiểu Hải khi còn nhỏ. Ký ức lại một lần nữa bị xé toạc. Đêm hôm đó, ba mẹ con vốn đang trong không khí ấm áp. Hữu Dung đang muốn nhắc mẹ ngày mai là sinh nhật của mình, thì bên ngoài cửa bất ngờ vang lên tiếng gõ cửa nặng nề. Người đến là nhân viên hành chính của bệnh viện, vì họ đã vài tháng không đóng viện phí. Bệnh viện bắt đầu khuyên mẹ từ bỏ điều trị. 한 사람이라도 살아야 될 거 아니야, 이건. 네, 듣겠어요. 우리 혜영이 꼭 살아요. 꼭 살릴 거예요. 겁이 빠진 독에 물 붓기지. 한 놈이라도 제대로 키워요. 그러는 거지? Người mẹ van xin hết lời, nhưng những lời đó rõ ràng đều là kết quả có lợi cho viện trưởng. Sau khi người ta rời đi, mẹ ngồi trước giường bệnh của Tiểu Hải, trong mắt chỉ toàn sự bất lực. Hữu Dung cuối cùng không kìm được mà bùng nổ. 친구들이랑 놀고 싶어. 애들이 병원 냄새 난다고 놀리는 것도 참기 싫단 말이야. 너무 힘들잖아. 혜영이만 없으면 이모든가 이 땀을 좀 못해. 친구들도 초대했는데 내일 하루면 되는데. Cô oán mẹ đã dành hết yêu thương cho em gái, oán bản thân mỗi ngày chỉ có thể ở lại trong bệnh viện âm u, oán một buổi tiệc sinh nhật đơn giản cũng trở nên xa vời không thể chạm tới. Cô không phải không hiểu em gái đáng thương, nhưng cô cũng chỉ là một đứa trẻ. Cô quá muốn được nhìn thấy, quá muốn được yêu thương hơn, quá muốn trốn thoát khỏi bệnh viện này. Thậm chí có một khoảnh khắc, trong lòng cô thực sự đã nảy ra một suy nghĩ, nếu em gái không còn nữa thì mọi thứ liệu có kết thúc không? Ngày hôm sau, ngoài trời mưa lớn, Tiểu Hải gửi lời chúc sinh nhật ấm áp, nhưng Hữu Dung không những không cảm động mà còn càng thêm bực bội. Đúng lúc đó, bệnh viện đưa ra thông báo cuối cùng, yêu cầu họ phải rời đi. Tin tức này khiến trong lòng Hữu Dung bất ngờ nảy ra một kế hoạch đáng sợ. Lợi dụng lúc mẹ ra ngoài chưa về, cô nói dối Tiểu Hải rằng sẽ đưa em về nhà. Tiểu Hải nghe nói được về nhà thì vui mừng không thôi, không quên mang theo món quà sinh nhật đã âm thầm vẽ cho chị. Để không bị y tá phát hiện, Hữu Dung giấu em gái vào trong thùng rác, để một mạch đến tận cửa. Sau đó cô lấy trò chơi trốn tìm làm lý do, bảo Tiểu Hải ngồi yên tại chỗ không được động, còn mình thì tìm cách đánh lạc hướng y tá trước đêm. 음료 올 때까지 여기 꽁충하고 있어. 숨발꼭질처럼? 들키면 네가 지는 거야. 알았지? 알았어. Nhưng khi cô trở lại, Tiểu Hải đã biến mất. Người em gái từng khiến cô bực bội, tủi thân và ganh ghét ấy đã biến mất khỏi bệnh viện như vậy. Sau khi mẹ trở về gần như sụp đổ, điên cuồng như phát bệnh tìm kiếm con gái nhỏ, cảnh sát hỏi Hữu Dung, nhưng cô không nói gì cả, vì cô biết tất cả chuyện này đều liên quan đến mình. Thời gian một lần nữa trở về hiện tại, trong hành lang bệnh viện, Hữu Dung đứng yên tại chỗ. Ông lao công đi qua bên cạnh cô, bất ngờ lấy từ trong thùng rác ra một món đồ đưa cho cô. Hữu Dung nhận lấy nhìn qua, lập tức chết lặng. Đó chính là năm xưa Tiểu Hải chưa kịp gửi cho cô tấm thiếp sinh nhật. Cô hoảng sợ đuổi theo, muốn hỏi ông lao công rốt cuộc biết điều gì, nhưng thang máy đã đóng lại trước. Hữu Dung chỉ có thể đi bằng thang bộ đến tầng hầm nơi ông lão thường nghỉ ngơi. Căn phòng dưới hầm vẫn ẩm thấp tối tăm như năm xưa, một cái bàn, một chiếc giường nhỏ, như thể thời gian chưa từng rời đi. Ngay khi Hữu Dung đang thất thần, chiếc ghế phía sau bất ngờ tự xoay lại. Trên ghế đặt chính là thứ mà Tiểu Hải yêu thích nhất năm xưa, con búp bê biết cười. Hữu Dung như bỗng nghĩ ra điều gì đó,
lập tức chạy về phòng lưu trữ hồ sơ, mở chiếc tủ hồ sơ tử vong bị khóa trước đó. Rất nhanh cô tìm thấy hồ sơ y tế của em gái Tiểu Hải, nhưng khi lật đến kết quả xử lý cuối cùng, cô lại nhìn thấy một cụm từ khiến người ta lạnh sống lưng: An Trí, một đứa trẻ mất tích, tại sao lại được bệnh viện ghi thành An Trí? Hữu Dung mang tài liệu đi tìm viện trưởng, nhưng văn phòng trống không một người, đèn cũng hỏng. Ngay khi cô chuẩn bị rời đi, điện thoại trên bàn bất ngờ reo lên. Hữu Dung run rẩy nhấc máy. Đầu dây bên kia lại vang lên tiếng em gái hát mừng sinh nhật. Cô hoảng sợ buông ống nghe, quay người chạy trốn khỏi văn phòng, còn vị viện trưởng vẫn luôn tránh nói chuyện đó, thực ra đã chết từ lâu rồi. Đèn trong hành lang tắt dần từng chiếc một, bóng tối như có sự sống, buộc Hữu Dung phải trở lại phòng bệnh của Tiểu Hỷ. Cô vừa thở phào thì trên mặt đất bất ngờ lướt qua một con búp bê vải. Hữu Dung cúi người nhìn xuống dưới gầm giường nhưng chẳng thấy gì cả, nhưng khi cô quay lại, Tiểu Hải bế con búp bê đã đứng ngay sau lưng cô. Hữu Dung hoàn toàn sụp đổ, quay người chạy trốn, cô va vào tường khắp bệnh viện, cuối cùng cũng xông vào được một căn phòng có thể ẩn nấp. Nhưng khi nhìn rõ xung quanh cô mới phát hiện, nơi đây lại chính là nhà xác. Đáng sợ hơn là cánh cửa không thể nào mở ra được, quá khứ và hiện tại chồng lên nhau trong khoảnh khắc này. 제발 문 좀 열어줘. 너 때문에 내가 얼마나 힘든지 알아? 친구들하고 놀지도 못하고. Hóa ra khi còn nhỏ, Hữu Dung cũng đã từng nhốt em gái vào nhà xác. Lúc đó, người bị nỗi sợ hãi bao trùm, liều mạng kêu cứu chính là Tiểu Hải. Bây giờ đến lượt Hữu Dung tự mình trải nghiệm cảm giác tuyệt vọng đó. Cô cuối cùng cũng hiểu được năm xưa em gái đã bất lực đến mức nào. Cô khóc và xin được tha thứ, như thể trút hết bao nhiêu năm tội lỗi chất chứa trong lòng ra hết cả. Cánh cửa bị phong bế cuối cùng cũng mở ra. Hữu Dung nghĩ mình đã thoát được một kiếp nạn, nhưng cuối hành lang lại vang lên âm thanh quen thuộc. Hồn ma của Tiểu Hải đứng đó, trong lòng ôm một chiếc bánh cắm đầy nến. Tiểu Hải từng bước tiến tới, từng câu hát mừng sinh nhật. Đây đáng lẽ là hình ảnh mà Hữu Dung khi nhỏ mong muốn nhất, nhưng bây giờ nó lại trở thành hình phạt đáng sợ nhất. Khi Hữu Dung nghĩ rằng mọi thứ cuối cùng đã kết thúc, Tiểu Hải bất ngờ ôm cô một cái ôm vô cùng thân thiết. Đó không phải là sự ấm áp, mà giống như một sự trừng phạt đến muộn sau nhiều năm. Hữu Dung như phát cuồng chạy trốn khỏi bệnh viện, nhưng lại bị một chiếc xe lao qua đâm ngã ngay cửa. Khoảnh khắc cuối cùng của cuộc đời, ký ức trở về buổi sáng đó, mẹ vì phải ra ngoài kiếm tiền mà xin lỗi Hữu Dung, nói rằng tiệc sinh nhật có thể sẽ không tổ chức được. Hữu Dung với niềm hy vọng tan vỡ, trong lòng chỉ còn lại một ước muốn độc ác và tuyệt vọng. Cô mong em gái biến mất. 좋겠어. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다.
Và bây giờ em gái đã thật sự trở về, cùng với bài hát sinh nhật vang vẳng trong không khí. Cuộc đời Hữu Dung cũng đi đến hồi kết. Đến đây, câu chuyện đầu tiên kết thúc. Hữu Dung không phải sinh ra đã là người xấu, cô chỉ là quá khao khát được yêu thương, quá khao khát có được một ngày sinh nhật thuộc về riêng mình, quá khao khát trốn thoát khỏi cái bóng bệnh tật của em gái. Nhưng đáng thương không thể xóa bỏ tổn thương đã gây ra, tuổi thân cũng không thể trở thành lý do để im lặng. Cô đã tự tay đẩy em gái vào bóng tối, dùng nhiều năm để trốn tránh sự thật, cho đến khi bệnh viện bỏ hoang được mở lại, mở ra những bí mật từng bị giấu trong hồ sơ bệnh án, thùng rác, nhà xác và tấm thiếp sinh nhật, cuối cùng đều quay trở lại trước mặt cô. Điều đáng sợ nhất của lòng ganh ghét là nó thường khoác lên mình lớp áo tủi thân, khiến người ta lầm tưởng mình chỉ là nạn nhân. Nhưng một khi nó biến thành hành động, thì thứ bị phá hủy không chỉ là người khác, mà còn quay lại nhấn chìm chính bản thân mình. Tập đầu tiên tiệc sinh nhật của Seiji hôn mê, chị Kiêu xin kể đến đây. Tập tiếp theo đang được gấp rút sản xuất. Nếu thấy chị Kiêu kể hay thì đừng quên lưu lại và theo dõi nhé. Hẹn gặp lại các bạn, đúng hẹn không lỡ.